Describing hair. Miêu tả mái tóc. Short hair. Tóc ngắn. Shoulder length hair. Tóc dài ngang vai. Long hair. Tóc dài. Part. Rẽ đường ngôi. Mustache. Rear mat. Beard. Dầu quai nón. Sideburns. Tóc mai dài. Bangs. Tóc ngang trán. Straight hair. Tóc thẳng. Wavy hair. Tóc gợn sóng. Curly hair. Tóc xoăn. Bald. Hói đầu. Gray hair. Tóc bạc. Cornrows. Tóc bện thành hàng. Red hair. Tóc đỏ. Black hair. Tóc đen. Blonde hair. Tóc vàng hoe. Brown hair. Tóc nâu. Rollers. Ống cuộn tóc. Scissors. Cây kéo. Comb. Cái lược. Brush. Lược kiểu bàn chải. Blow dryer. Máy sấy tóc. Hairstyle. Kiểu tóc. Haircut. Cắt tóc. Perm. Tóc uốn lọn. Dye hair. Nhuộm tóc. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy like và share. Xin nhấn vào nút đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và chia sẻ. Nếu các bạn yêu thích chủ đề nào thì có thể bình luận bên dưới. Mình sẽ làm sau đó nhé.